Sau sự mở màn hoành tráng của Mỹ bằng dự luật ngăn chặn các hành vi bạo lực của Trung Quốc, Biển Đông tiếp tục trở thành một chiến trường mới đối với nhiều quốc gia cùng tuyên bố chủ quyền tại đây. Philippines tố cáo rằng các tàu của Trung Quốc đã phát tín hiệu thách thức bằng vô tuyến và còi cảnh báo hơn 200 lần đối với lực lượng chức năng Philippines. Vậy Manila đã làm gì để đáp trả các hành động đầy khiêu khích này? Nhân vật tiếp theo tham gia vào cuộc chiến này chính là Malaysia. Nước này tiếp tục cáo buộc tàu Trung Quốc xâm nhập lãnh hải ở Biển Đông. Bắc Kinh nói gì trước tuyên bố này? Ở bên kia eo biển, để đối phó với sức ép ngày một tăng từ Trung Quốc, Đài Loan thực hiện chuyến bay chính thức đầu tiên cho máy bay huấn luyện tự sản xuất, khẳng định năng lực quốc phòng không hề kém ai. Bất chấp sự phản đối của Trung Quốc, EU vẫn muốn thắt chặt mối quan hệ với Đài Loan. Trong khi đó, thì Úc tiếp tục tố Trung Quốc đe dọa hệ thống thương mại toàn cầu. Anh, New Zealand đạt thỏa thuận thương mại tự do. Các thông tin đáng chú ý khác, theo ông Trump, cố Ngoại trưởng Colin Powell được truyền thông ưu ái quá mức. EU cân nhắc trừng phạt tài chính với Ba Lan. Taliban giành được sự ủng hộ viện trợ tại các cuộc đàm phán ở Moscow. Bộ xương khủng long 3 sừng lớn nhất thế giới được bán đấu giá ở Pháp. Quý vị đang theo dõi FPNC Thế giới hôm nay. Phiến chào mừng quý vị cùng đến với bản tin thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FPNC. Kính thưa quý vị, căng thẳng giữa Philippines và Trung Quốc lại tiếp tục xoay quanh vấn đề chủ quyền ở Biển Đông. Trong một thông báo mới đây, thì Bộ Ngoại giao Philippines cho biết các tàu của Trung Quốc đã phát tín hiệu thách thức bằng vô tuyến và còi cảnh báo hơn 200 lần đối với lực lượng chức năng Philippines đang tuần tra tại Biển Đông. Phía Philippines cho rằng đây là những hành động khiêu khích, đe dọa hòa bình, trật tự và an ninh tại Biển Đông, đi ngược với nghĩa vụ của Trung Quốc theo luật pháp quốc tế. Đáp lại thì Philippines tiếp tục gửi công hàm ngoại giao mới phản đối thách thức của các tàu Trung Quốc. Trước đó vào cuối tháng 9, Ngoại trưởng Teodoro Locsin đã đệ trình 3 công hàm ngoại giao phản đối các hành vi trái pháp luật của Trung Quốc trên Biển Đông. Trong đó bao gồm thách thức vô tuyến điện, hạn chế ngư dân Philippines đánh bắt cá ở bãi cảng Scarborough và sự hiện diện tiếp tục của các tàu cá Trung Quốc trong vùng lân cận của bãi đá Khúc Giác trên Biển Đông. Hiện tại, phía Trung Quốc vẫn chưa đưa ra bất cứ ý kiến nào về việc này. Kính thưa quý vị, theo South China Morning Post, Ngoại trưởng Malaysia Saifuddin Abdullah mới đây cho rằng ông dự kiến sẽ có thêm tàu thuyền của Trung Quốc đi vào các vùng biển nước này. Chừng nào, công ty dầu mỏ khí đốt nhà nước Petronas còn phát triển một mỏ khí đốt vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Malaysia trên Biển Đông. Tại một sự kiện do Cộng đồng Chính sách Đối ngoại Indonesia tổ chức, Ngoại trưởng Malaysia Saifuddin Abdullah cho rằng quan hệ gần đây của Malaysia với Trung Quốc là rất khó định lượng, song hiện đã tốt đẹp hơn nhiều, bất chấp những gì xảy ra ở Biển Đông. Petronas, công ty dầu khí thuộc sở hữu của chính phủ Malaysia, đang phát triển mỏ khí Kasawari ở EEZ của nước này, cách thị trấn ven biển Bintulu ở Sarawak khoảng 200 km. Theo đó, ông Abdullah cho rằng khi nào Petronas còn hoạt động ở Kasawari thì khi đó Trung Quốc vẫn còn ghé thăm khu vực này, thậm chí là ngày càng thường xuyên hơn. Ông nhấn mạnh Malaysia vẫn luôn phản đối và liên tục gửi công hàm cho phía Trung Quốc. Dự án của Petronas thu hút các tàu của lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc ở ngoài khơi bờ biển Sabah và Sarawak, cụ thể là trên các bãi cạn Nam Lukodia. Trong một bước tiến quan trọng đối với ngành công nghiệp quốc phòng của Đài Loan, vào thứ Năm 21 tháng 10, thì máy bay phản lực huấn luyện cao cấp AJT Advanced Jet Trainers đã thực hiện chuyến bay chính thức đầu tiên trong bối cảnh Trung Quốc liên tục uy hiếp hòn đảo trong thời gian vừa qua. Cơ quan phòng vệ Đài Bắc đã luôn nhấn mạnh rằng việc nâng cấp và tự chế tạo vũ khí từ tàu ngầm cho đến tên lửa là vô cùng quan trọng. Tại Đài Loan, mới đây Tập đoàn Phát triển Công nghiệp Hàng không Vũ trụ AIDC đã đưa chiếc Brave Eagle tự sản xuất thực hiện một chuyến bay vào sáng thứ Năm gần căn cứ Đài Trung. Máy bay đi kèm với một trong 2 phiên bản máy bay phản lực huấn luyện cao cấp AJT mà công ty này dùng cho mục đích nghiên cứu. Cơ quan phòng vệ dự kiến 2 trong số các máy bay mới sẽ được chuyển giao vào tháng 12. Tổng cộng 66 chiếc máy bay huấn luyện phản lực Brave Eagle sẽ được đưa vào hoạt động vào năm 2026, thay thế cho những chiếc F-5 do Mỹ chế tạo, đã phục vụ Đài Loan ít nhất 35 năm và đã gặp phải những tai nạn chết người. Theo Reuters, trong một nghị quyết được thông qua hôm thứ Năm vừa qua, thì các nhà lập pháp EU bày tỏ mong muốn làm sâu sắc mối quan hệ với Đài Loan và bắt đầu thực hiện một thỏa thuận đầu tư với hòn đảo này. Động thái này có thể làm Trung Quốc nổi giận, vì năm ngoái thỏa thuận tương tự giữa nước này và EU đã bị trì hoãn.
Theo Reuters, vào ngày 21 tháng 10, Nghị viện châu Âu đã thông qua một nghị quyết được cho là để làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ với Đài Loan bằng việc thực hiện một thỏa thuận đầu tư với hòn đảo này. Động thái này có khả năng khiến cho Bắc Kinh tức giận vì thỏa thuận tương tự giữa EU và Trung Quốc lại bị đình chỉ từ năm ngoái. Nghị viện châu Âu đã thông qua nghị quyết này với 580 phiếu thuận, 26 phiếu chống và 66 phiếu trắng. Ngay sau đó, Nghị viện yêu cầu Ủy ban điều hành châu Âu khẩn trương đánh giá tác động, tham vấn ý kiến để bắt tay vào việc ký kết thỏa thuận đầu tư song phương với Đài Loan. Các nhà lập pháp cũng yêu cầu văn phòng thương mại của khối tại Đài Bắc được đổi tên thành Văn phòng Liên minh châu Âu tại Đài Loan để một lần nữa khẳng định mối quan hệ thương mại với hòn đảo, mặc dù hai bên không có quan hệ ngoại giao chính thức vì Trung Quốc luôn tuyên bố Đài Loan là một phần lãnh thổ của đại lục. Căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan ngày càng gia tăng, đặc biệt là trong lĩnh vực quân sự. Thậm chí Đài Bắc còn cho rằng đến năm 2025, Bắc Kinh sẽ tiến hành một cuộc chiến tranh toàn diện nhắm vào hòn đảo. Năm 2015, EU đã thêm Đài Loan vào danh sách các đối tác thương mại đủ điều kiện để ký thỏa thuận đầu tư. Tuy nhiên, trước khi có cuộc bỏ phiếu của Nghị viện, EU đã không tổ chức bất kỳ cuộc đàm phán nào với Đài Loan về vấn đề này. Thỏa thuận đầu tư giữa Trung Quốc và EU đã bị đình trệ kể từ năm ngoái. Nguyên nhân là do Trung Quốc áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với các nhà lập pháp EU trong một cuộc tranh chấp về nhân quyền. Trong khi đó, sự nhảy vọt về công nghệ của Đài Loan ngày càng trở nên hấp dẫn đối với EU, đặc biệt là trong bối cảnh cả thế giới đang quay quắt với tình trạng thiếu chất bán dẫn. Vào ngày 20 tháng 10, Thống đốc bang Montana Greg Gianforth của Mỹ thông báo về việc tái thành lập Văn phòng Thương mại châu Á Montana tại Đài Loan sau 9 năm gián đoạn. Trong một bài đăng trên Twitter, ông Gianforth cho rằng văn phòng này giúp bang này quảng bá các sản phẩm đẳng cấp thế giới tại thị trường châu Á-Thái Bình Dương. Thống đốc bang Montana Greg Gianforth cho biết trong một tweet rằng Văn phòng Thương mại châu Á Montana tại Đài Loan hiện đang mở cửa hoạt động kinh doanh. Điều này sẽ phục vụ cho việc quảng bá các sản phẩm đẳng cấp thế giới được trồng, nuôi và làm tại bang này. Bang Montana đã đóng cửa văn phòng thương mại tại Đài Loan vào năm 2010 do các vấn đề ngân sách. Tuy nhiên, tiềm năng thương mại của thị trường châu Á-Thái Bình Dương đang thúc đẩy văn phòng mở cửa hoạt động trở lại. Sự trở lại cũng báo hiệu mối quan hệ chặt chẽ hơn giữa Mỹ và Đài Loan và niềm tin chung vào hệ thống thị trường tự do. Ông Daniel Chen, người đứng đầu Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Đài Bắc tại Seattle cho biết, việc khôi phục văn phòng thương mại đánh dấu mối quan hệ song phương giữa hòn đảo và Mỹ càng ngày càng nồng ấm hơn. Trong 2 năm 2019-2020, Đài Loan đã mua hơn 175 triệu đô la hàng hóa của Montana, biến hòn đảo trở thành một trong những đối tác thương mại lớn nhất của bang. Montana chủ yếu xuất khẩu các sản phẩm nông nghiệp sang Đài Loan và nhập khẩu máy móc từ hòn đảo. Vừa qua, phái đoàn Úc tại Tổ chức Thương mại Thế giới WTO đã tuyên bố cho rằng Trung Quốc đang đe dọa hệ thống thương mại toàn cầu. Động thái này một lần nữa chứng minh quan hệ giữa Úc và Trung Quốc vẫn chưa thể sớm cải thiện. Vừa qua, ông George Mina, đại sứ Úc tại Tổ chức Thương mại Thế giới, đã đăng bản đánh giá thường niên của chính phủ Úc về chính sách thương mại của Trung Quốc. Phía Úc cho rằng kể từ lần đánh giá trước, Trung Quốc đã gia tăng các biện pháp thử thách các quy định và tập quán thương mại toàn cầu bằng việc thực thi các biện pháp không phù hợp với cam kết của nước này với WTO. Và Úc là một trong những thành viên đầu tiên của WTO trải nghiệm điều này. Úc cũng cho rằng trong vòng 18 tháng qua, Trung Quốc đã đưa ra nhiều biện pháp nhằm ngăn cản việc mua bán nhiều hàng hóa của Úc như tăng cường xét nghiệm và kiểm tra tùy tiện tại cửa khẩu, trì hoãn không chính đáng đối với việc ban hành giấy phép nhập khẩu, áp đặt các biện pháp chống bán phá giá không công bằng, làm ngừng hoặc sụt giảm mạnh mẽ việc xuất khẩu hơn 10 mặt hàng của Úc sang Trung Quốc, trong đó có lúa mạch, than đá, bông vải, gỗ tròn, thịt, tôm hùm và rượu vang. Không những thế, Úc còn tố Trung Quốc không cung cấp các câu trả lời thỏa đáng rằng các biện pháp mà họ áp dụng tuân thủ quy định WTO, đồng thời khẳng định các hành động của Trung Quốc đi ngược lại các quy định của tổ chức này và các hành động của Trung Quốc đều mang động cơ chính trị. Vừa qua, Thủ tướng Anh Boris Johnson và người đồng cấp New Zealand Jacinda Ardern đã nhất trí về một thỏa thuận thương mại tự do thông qua cuộc điện đàm trực tuyến sau 16 tháng đàm phán. Thỏa thuận này sẽ cắt giảm chi phí cho các doanh nghiệp xuất khẩu và mở cửa thị trường việc làm của New Zealand cho các chuyên gia Anh. Thủ tướng Anh Boris Johnson và người đồng cấp New Zealand Jacinda Ardern mới đây đã nhất trí về thỏa thuận trên thông qua một cuộc điện đàm trực tuyến sau 16 tháng đàm phán. Theo thỏa thuận, thuế quan sẽ được xóa bỏ đối với nhiều hàng hóa của hai nước như quần áo, tàu thủy và xe ủi của Anh và rượu vang, mật ong cùng với quả kidney của New Zealand. Chính phủ Anh cho biết với thỏa thuận này, những người làm các nghề như luật sư và kiến trúc sư sẽ có thể làm việc ở New Zealand dễ dàng hơn. Tuy nhiên, thỏa thuận với New Zealand không có khả năng thúc đẩy tăng trưởng kinh tế Anh, trong khi New Zealand sẽ hưởng lợi hơn bởi có thể xuất khẩu nhiều thịt cừu hơn sang Anh. Tuy nhiên, chính phủ Anh hy vọng đây là bước tiến để nước này gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Vừa qua, chỉ một ngày sau khi cựu Ngoại trưởng Colin Powell qua đời vì biến chứng COVID-19, cựu Tổng thống Donald Trump đã lên tiếng chỉ trích. Cụ thể, ông Trump đã nhắc lại những sai lầm về Iraq trong quá khứ và cái gọi là vũ khí hủy diệt hàng loạt của ông Powell. Ông Trump cho rằng với tất cả những việc đó, ông không nghĩ rằng ông Powell lại được truyền thông ưu ái quá mức khi qua đời. Chỉ một ngày sau khi cựu Ngoại trưởng Colin Powell qua đời vì biến chứng COVID-19, cựu Tổng thống Donald Trump cho biết thật kỳ lạ khi thấy một người mắc những sai lầm nghiêm trọng về Iraq và nổi tiếng về cái gọi là vũ khí hủy diệt hàng loạt được truyền thông tin giả ưu ái quá mức khi mất. Hy vọng một ngày nào đó tôi cũng sẽ được tôn vinh như vậy. Ông Trump còn chỉ trích cố Ngoại trưởng Powell là một thành viên đảng Cộng hòa chỉ trên danh nghĩa vì luôn là người đầu tiên công kích những thành viên Cộng hòa khác. Ông Trump nói thêm, dù phạm nhiều sai lầm nhưng dù sao cũng mong ông ấy an nghỉ. Trước đó, ông Trump thường chỉ trích ông Powell và một số thành viên đảng Cộng hòa khác đã đưa quân đến Iraq. Ngược lại, ông Powell cũng thường xuyên chỉ trích ông Trump, đặc biệt là sau vụ tấn công chấn động thế giới ở Điện Capitol. Và thậm chí, ông còn gọi ông Trump là nỗi nhục của đất nước. Vào thứ Ba vừa qua, lãnh đạo thiểu số Thượng viện Mỹ Mitch McConnell đã lên tiếng cho biết những nỗ lực chứng minh cuộc bầu cử năm 2020 là gian lận của cựu Tổng thống Trump chỉ là vô ích. Ông McConnell cho rằng cựu Tổng thống chỉ đang kéo lùi những nỗ lực của đảng Cộng hòa trong đợt bầu cử sắp tới. Dẫn lời Thống đốc bang Arkansas Asa Hutchinson, lãnh đạo thiểu số Thượng viện nhấn mạnh, việc xem xét lại một cuộc bầu cử một năm trước đó sẽ không mang lại gì ngoài thảm họa. Trong một cuộc phỏng vấn với CNN, lãnh đạo thiểu số Thượng viện Mỹ Mitch McConnell cho biết, ông nghĩ rằng người Mỹ nên suy nghĩ về tương lai, chứ không phải trong quá khứ. Người dân nên tập trung vào chính quyền hiện tại, chứ không phải là một loạt các nghi hoặc về kết quả của cuộc bầu cử trước. Điều đó có nghĩa là ông McConnell đang gần như bác bỏ hoàn toàn kế hoạch lật ngược kết quả bầu cử năm 2020 của ông Trump. Ông McConnell cho rằng cựu Tổng thống chỉ đang kéo lùi những nỗ lực của đảng Cộng hòa trong đợt bầu cử sắp tới. Dẫn lời Thống đốc bang Arkansas Asa Hutchinson, lãnh đạo thiểu số Thượng viện nhấn mạnh, việc xem xét lại cuộc bầu cử một năm trước đó sẽ không mang lại gì ngoài thảm họa. Vào thứ Tư 20 tháng 10, Tổng thống của Panama, Costa Rica và Cộng hòa Dominica đã kêu gọi Mỹ thực hiện các biện pháp cụ thể để hạn chế sự di cư của người Haiti qua Mỹ Latin hướng tới biên giới Hoa Kỳ. Các vị tổng thống của ba nước này khẳng định đây là một vấn đề của khu vực và rất cần có sự tham gia một cách hiệu quả từ chính quyền Tổng thống Joe Biden. Tổng thống Panama Laurentino Cortizo cho biết, việc một số lượng lớn người di cư Haiti khắp Trung Mỹ là một vấn đề không bền vững. Ông cho biết sau cuộc gặp với những người đồng cấp Costa Rica và Dominica rằng đây là một vấn đề khu vực, do đó các giải pháp cho nó phải mang tính khu vực và chúng tôi mong đợi Mỹ sẽ tham gia hiệu quả hơn. Các nhà lãnh đạo của ba nước nhấn mạnh về sự cần thiết phải có sự tham gia của Mỹ và Liên Hiệp Quốc trong việc thúc đẩy đầu tư vào Haiti, đặc biệt là vào các cơ sở hạ tầng nhằm tạo ra việc làm và thúc đẩy phát triển kinh tế ở một quốc gia đang lâm vào cảnh đói nghèo, bạo lực và khủng hoảng chính trị. Trước thềm hội nghị với các quan chức khu vực khác để thảo luận về vấn đề di cư ở lục địa đen, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã có cuộc gặp với Tổng thống Colombia Iván Duque về vấn đề vi phạm nhân quyền và các cuộc biểu tình chống chính phủ đang diễn ra tại đất nước này. Ông Blinken cho biết trách nhiệm giải trình đối với các hành vi này của chính phủ Colombia là tối quan trọng để ngăn những sự việc tương tự xảy ra trong tương lai. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã gặp Tổng thống Colombia Iván Duque trước một hội nghị với các quan chức khu vực khác để thảo luận về vấn đề di cư ở châu Phi. Về nhân quyền, chúng tôi đồng ý rằng trách nhiệm giải trình là cực kỳ quan trọng, giải trình cho những vi phạm và lạm dụng nhân quyền nghiêm trọng nhất đã xảy ra trong cuộc xung đột của đất nước, giải trình cho bất kỳ hành vi lạm dụng nào được thực hiện trong các cuộc biểu tình đầu năm nay và tất nhiên là giải trình xem ai là người phải chịu trách nhiệm cho các cuộc tấn công về các nhà bảo vệ nhân quyền, các nhà báo và các nhà lãnh đạo xã hội dân sự khác. Ông Blinken nhắc lại sự cần thiết phải chấm dứt các vụ lạm dụng ở Colombia. Ít nhất 29 người đã thiệt mạng liên quan đến các cuộc biểu tình chống lại các chính sách kinh tế và xã hội của Tổng thống Colombia Iván Duque hồi đầu năm nay, với nhiều trường hợp tử vong được cho là do cảnh sát sử dụng vũ lực quá mức. Mới đây thì ông Clement Beaune, Bộ trưởng các vấn đề châu Âu của Pháp cho biết trong một bài phỏng vấn với LCI TV rằng EU có thể cân nhắc đến các biện pháp trừng phạt tài chính với Ba Lan nếu cuộc đối thoại với nước này về tính ưu việt của luật pháp châu Âu không thành công.
Vào ngày 21 tháng 10, hội nghị thượng đỉnh mùa thu của Liên minh châu Âu EU đã chính thức được khai mạc. Một trong những nội dung họp ngày đầu tiên là thảo luận mối quan hệ đang căng thẳng giữa EU và Ba Lan. Các nhà lãnh đạo EU thể hiện sự kiên định của họ nhưng vẫn sẵn sàng thỏa hiệp với Ba Lan, quốc gia đang xung đột với EU, về tính độc lập của cơ quan tư pháp và tính ưu việt của luật pháp châu Âu. Theo đó, các nước EU không loại trừ khả năng trừng phạt tài chính với Ba Lan nếu đối thoại không thành công. Trong đó, một số nước muốn có quyết định chính sách về nguyên tắc ngay lập tức để đóng băng các khoản tiền của EU cung cấp cho Ba Lan, nhưng những quốc gia khác lại ủng hộ việc chờ đợi ý kiến pháp lý cuối cùng từ Tòa án Công lý của EU, CJUE. Về phần của mình, thì người đứng đầu chính phủ Ba Lan cho biết họ cũng rất sẵn sàng thảo luận với EU về các giải pháp cho những bất đồng hiện tại. Theo CNN, thì mới đây lực lượng Taliban đã nhận được ủng hộ cấp viện trợ từ các nước khu vực ở trong các cuộc đàm phán ở thủ đô Moscow của Nga. Theo đó, thì Taliban đã giành được sự ủng hộ từ 10 nước, nhờ ý tưởng về một hội nghị các nhà tài trợ của Liên Hiệp Quốc để giúp đất nước ngăn chặn sự sụp đổ kinh tế và thảm họa nhân đạo. Mới đây, Nga, Trung Quốc, Pakistan, Ấn Độ, Iran và 5 quốc gia khác đã kêu gọi Liên Hiệp Quốc kêu gọi triệu tập một hội nghị các nhà tài trợ của cơ quan này để giúp đất nước ngăn chặn sự sụp đổ kinh tế và thảm họa nhân đạo, để giúp Afghanistan thoát khỏi gánh nặng tài chính mà nước này đã gánh chịu trong 20 năm qua. Mỹ không tham dự các cuộc đàm phán này với lý do kỹ thuật, nhưng cho biết họ có thể tham gia vào các vòng đàm phán trong tương lai. Nga đã dẫn đầu trong việc kêu gọi viện trợ quốc tế, nhận thức rằng bất kỳ cuộc xung đột nào lan ra từ Afghanistan đều có thể đe dọa đến sự ổn định của khu vực. Kể từ khi trở lại nắm quyền, Taliban nói rằng họ đã tiến nhanh nhất có thể trong việc mở cửa chính phủ và đảm bảo quyền cho phụ nữ, và rằng họ không phải là mối đe dọa đối với bất kỳ quốc gia nào. Phát biểu tại cuộc họp lần thứ 3 của cuộc tham vấn về vấn đề Afghanistan được tổ chức tại Moscow hôm thứ Tư, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết phía Nga đã nhận thấy những nỗ lực tích cực của chính phủ lâm thời Afghanistan. Dù vậy, ông cho rằng để có thể duy trì hòa bình một cách bền vững, các thành phần trong chính phủ Afghanistan cần có sự đa dạng và phản ánh được lợi ích của tất cả các nhóm dân tộc thiểu số và lực lượng chính trị trong nước. Tại cuộc tham vấn về vấn đề Afghanistan được tổ chức tại Moscow hôm thứ Tư, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã công nhận những nỗ lực của Taliban trong việc cố gắng và ổn định tình hình đất nước. Ông nói, một chính quyền mới hiện đang nắm quyền. Chúng tôi ghi nhận những nỗ lực của họ trong việc ổn định tình hình quân sự và chính trị, cũng như hoạch định công việc của bộ máy nhà nước Afghanistan. Ngoài ra, Ngoại trưởng Nga cảnh báo IS và các tổ chức khủng bố khác đang lợi dụng tình hình ở Afghanistan để trỗi dậy. Do đó, ông Lavrov đã kêu gọi chính phủ lâm thời tại Afghanistan do Taliban lãnh đạo thực hiện các biện pháp an ninh cần thiết để ngăn chặn các tổ chức khủng bố này vươn vòi sang các nước láng giềng. Đồng thời, người đứng đầu ngành ngoại giao của Nga cũng cho rằng cộng đồng quốc tế cần hỗ trợ cho người dân Afghanistan nhằm ngăn chặn một cuộc khủng hoảng nhân đạo và giảm dòng người dân di cư sang các quốc gia khác. Lời kêu gọi này cũng được Ngoại trưởng Nga Lavrov đưa ra trong một cuộc trả lời phỏng vấn ngay trước khi hội nghị diễn ra. Chúng tôi tin rằng đây là thời điểm huy động các nguồn lực quốc tế để cung cấp cho Kabul sự hỗ trợ tài chính hiệu quả, bao gồm việc ngăn chặn cuộc khủng hoảng nhân đạo và giảm bớt dòng người di cư, ông Lavrov nhấn mạnh. Kính thưa quý vị, theo Tân Hoa Xã, dựa trên đề xuất của nhà lãnh đạo Hồng Kông Carrie Lam, Quốc vụ viện Hồng Kông vừa qua đã bổ nhiệm Phó Ủy viên Louis Ho thay thế vị trí Tổng cục trưởng Hải quan của ông Tang Ji-hoi sau khi ông nghỉ hưu. Sự bổ nhiệm này đã đánh dấu lần thứ 2 người đứng đầu một cơ quan an ninh của Hồng Kông là phụ nữ, 30 năm sau khi bà Regina A. Iplo-Sokyi nhậm chức Cục trưởng Cục An ninh vào năm 1996. Tính đến ngày 21 tháng 10 vừa qua, thì Ấn Độ đã vượt ngưỡng tiêm 1 tỷ liều vaccine ngừa Covid-19 chỉ sau 9 tháng phát động chương trình tiêm chủng toàn quốc. Chính phủ nước này đang đặt mục tiêu tiêm đủ liều cho toàn bộ dân số trưởng thành vào cuối năm nay. Sau khởi đầu có phần chậm chạp hồi đầu năm, chiến dịch tiêm phòng Covid-19 của Ấn Độ cho đến nay đã có nhiều dấu hiệu khởi sắc. Mới đây, giới chức New Delhi tuyên bố một cột mốc quan trọng mới khi nước này đã tiêm được 1 tỷ liều vaccine Covid-19. Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi viết trên Twitter rằng Ấn Độ đã viết nên lịch sử. Chúng ta đang được chứng kiến những thành công đến từ nền khoa học, sự táo bạo của Ấn Độ và tinh thần tập thể của 1,3 tỷ người dân Ấn Độ. Chúc mừng Ấn Độ khi đã cán mốc tiêm 1 tỷ liều vaccine Covid-19. Xin được gửi những lời biết ơn tới các bác sĩ, y tá của chúng ta và tất cả những người đã nỗ lực để đạt được dấu mốc này. Chính phủ New Delhi được cho là sẽ kỷ niệm cột mốc tiêm được 1 tỷ liều vaccine Covid-19 bằng việc phát đi những thông báo đặc biệt tại các nhà ga, sân bay. Các khu tưởng niệm trên cả nước cũng sẽ được thắp sáng bằng các màu quốc kỳ Ấn Độ.
Bộ trưởng Mansukh Mandaviya còn phát một bài nhạc mới và tổ chức một buổi chiếu phim tại Pháo Đài Đỏ ở New Delhi trong ngày 21 tháng 10 để kỷ niệm cột mốc quan trọng này. Trên Twitter, ông Mandaviya cũng kêu gọi tất cả những người Ấn Độ chưa được tiêm vaccine COVID-19 hãy nhanh chóng đi tiêm phòng để đóng góp vào hành trình tiêm chủng lịch sử này. Một cụ bà ở Mexico mới đây đã triển khai chiến dịch trồng hơn 1 triệu cây. Đây như là một nỗ lực của chính người phụ nữ này trong việc chống lại biến đổi khí hậu tại khu vực bà sinh sống. Tính đến nay, khoảng 1 triệu cây đã được trồng ở Mexico nhờ những nỗ lực của cụ bà Angelica Torres. Những cây non này chúng ta sẽ cùng nhau chăm sóc, sau này bạn có thể nhìn thấy nó lớn lên giống như bạn đang lớn lên vậy đó. Với sự hỗ trợ của tổ chức từ thiện The Nature Conservancy, bà Torres đã dẫn dắt một nhóm phụ nữ trong một cộng đồng ở Monterrey. Hơn một thập kỷ qua, họ đã trồng, nuôi cấy và chăm sóc rất nhiều cây non trong các dự án phát triển rừng ở khu vực. Cô bà hy vọng dự án này không những sẽ góp phần vào cuộc chiến chống lại biến đổi khí hậu, mà còn kêu gọi giới trẻ dành sự quan tâm nhiều hơn đến các vấn đề môi trường. Thưa quý vị, theo một nguồn tin thân cận, PayPal vừa đưa ra mức giá đề nghị 45 tỷ đô la Mỹ để mua lại trang web Pinterest. Đây có lẽ là một thương vụ đầy hứa hẹn, thu hút sự chú ý của thế giới. Tập đoàn tài chính khổng lồ PayPal đã đề nghị mua lại trang web chia sẻ hình ảnh Pinterest với giá là 45 tỷ đô la Mỹ. Nếu thành công, đây sẽ là thương vụ mua lại một công ty truyền thông xã hội lớn nhất, vượt qua thương vụ mua LinkedIn trị giá 26,2 tỷ đô la Mỹ của Microsoft hồi 2016. Ngày nay, xu hướng người mua sắm sẽ chọn các sản phẩm dựa trên review từ mạng xã hội như Instagram hay TikTok. Mua lại Pinterest sẽ cho phép PayPal nắm bắt nhiều hơn sự tăng trưởng và xu hướng thương mại điện tử, từ đó đa dạng hóa thu nhập thông qua quảng cáo. Có thông tin, PayPal muốn trả 70 đô la cho mỗi cổ phiếu của Pinterest và hy vọng sẽ đàm phán thành công trước khi công bố thỏa thuận vào ngày 8 tháng 11. PayPal và Pinterest đã không trả lời yêu cầu bình luận của báo chí liên quan đến thương vụ. Trong phiên giao dịch hôm 20 tháng 10, Bitcoin đã đạt mức giá 67.000 đô la Mỹ. Đây là một con số đổ kỷ lục từng được thiết lập trước đó vào giữa tháng 4 là gần 64.900 đô la Mỹ. Sự tăng giá diễn ra khi các quỹ đạo giao dịch trao đổi Bitcoin hoặc là ETF bắt đầu hoạt động ở Mỹ. Một giao dịch đã diễn ra vào ngày 19 tháng 10 và một giao dịch khác vào ngày 21 tháng 10. ETF đã hoạt động ở Canada và châu Âu từ trước. Một số nhà đầu tư cho biết ETF giúp thúc đẩy sự quan tâm đối với tiền kỹ thuật số và góp phần vào việc định giá trong tương lai. Bitcoin thường có xu hướng tăng và giảm mạnh một cách không đồng đều. Đầu năm nay thì Bitcoin đã đạt mức cao trên 64.000 đô la, nhưng trong vài tuần sau lại tuột xuống dưới 30.000 đô la, bất chấp sự biến động. Từ đầu năm đến nay thì giá Bitcoin đã tăng giá khoảng 130%, ngày càng nhiều cá nhân tổ chức chấp nhận dùng Bitcoin trong các giao dịch của mình. Truyền thông địa phương đưa tin Coco, nhà hát lịch sử ở London, Anh, nơi nhiều danh ca thế giới như Madonna, Prince, Amy Winehouse và Coldplay từng biểu diễn, sẽ được mở cửa trở lại vào mùa xuân năm sau. Nằm ở khu vực Camden, phía bắc thủ đô London, địa điểm này ban đầu là một nhà hát thế kỷ 19, nơi Charlie Chaplin từng biểu diễn trước khi được chuyển thành trung tâm phát sóng, sau đó được xây dựng lại và trùng tu trong 3 năm. Trong thời gian trên, thì các công nhân đã khắc phục một số thiệt hại do các đám cháy và liên quan đến nước gây ra. Hiện nay, địa điểm rộng 4.645 m² này đã được tân trang với hy vọng mang đến cho các nghệ sĩ một sân khấu 360 độ, cũng như một khung cảnh thân mật hơn, đồng thời cũng có nơi để các phương tiện ghi hình và phát trực tiếp. Giám đốc điều hành của Coco mới đây cho biết, họ rất vui mừng thông báo sẽ đưa nhà hát trở lại với giới nhạc sĩ, nghệ sĩ và người hâm mộ vào mùa xuân tới. Khi đó nhà hát sẽ trở nên đẹp hơn và tiện nghi hơn, sẽ là một trải nghiệm độc đáo cho mọi người đến thưởng thức. Ông cũng cam kết bảo vệ di sản 120 năm của nhà hát và hỗ trợ những thế hệ nhạc sĩ tiếp theo trong một nền âm nhạc năng động và không ngừng phát triển của London. Được biết thì một khoản đầu tư 70 triệu bảng Anh, tức là 97 triệu đô la Mỹ đã được rót vào nhà hát để biến 3 công trình là nhà hát cũ, quán rượu cũ và nhà máy sản xuất đàn piano cũ hợp nhất, cũng như mở rộng thêm. Coco cũng đang hợp tác với công ty nội dung Sister. Coco cũng sẽ có thêm các phòng chơi piano, thư viện, quầy bar và quán rượu. Bên cạnh đó, Coco cũng sẽ có một đài phát thanh và một quỹ từ thiện riêng. Theo hãng tin Reuters, bộ xương của loài khủng long ba sừng có kích thước lớn nhất từng được các nhà khoa học phát hiện vừa được đem ra bán đấu giá ở Paris, Pháp vào hôm 21 tháng 10 theo giờ địa phương. Tại buổi đấu giá, một nhà sưu tập người Mỹ giấu tên để thành công mua phần còn lại của Big John, một trong những di tích hóa thạch của khủng long ba sừng lớn nhất từng được phát hiện, với mức giá là 6,65 triệu euro, tương đương khoảng 7,75 triệu đô la Mỹ. Big John thu về số tiền đáng kinh ngạc, đó là một mức giá kỷ lục.
Trước đó, một bộ xương khủng long bạo chúa đã rơi búa ở mức giá là 31,8 triệu đô la Mỹ trong buổi đấu giá của nhà đấu giá Christie's tại New York hồi năm ngoái. Big John được đặt theo tên của chủ nhân của vùng đất nơi tìm thấy hơn 200 mảnh xương của khủng long ba sừng. Các nhà cổ sinh vật học khai quật mảnh xương đầu tiên của nó vào năm 2014, đó là hộp sọ khổng lồ có chiều dài là 2,62 m, khoảng 1/3 so với chiều dài tổng thể và rộng 2 m. Một năm sau đó, họ tìm thấy 60% của bộ xương này. Vâng, kính thưa quý vị, đến đây thì chương trình Thế giới hôm nay xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau.